Cảm ơn Ken vì lời giới thiệu hào phóng. Xin chào các thành viên ban trị sự, tiến sĩ Michael Pillsbury, các vị khách quý, và toàn thể quý vị, những người đúng với sứ mệnh của mình, nghĩ về tương lai theo những cách không bình thường. Rất vinh dự khi được quay trở lại Viện Hudson. Trong hơn một nửa thế kỷ, viện này đã tận tụy thúc đẩy an ninh, thịnh vượng và tự do toàn cầu. Và tuy là Hudson đã thay đổi bản quán trong nhiều năm qua, nhưng có một điều vẫn nhất quán: các vị vẫn luôn quảng bá sự thật quan trọng rằng sự lãnh đạo của Hoa Kỳ luôn soi đuốc mở đường. Hôm nay, tôi xin gửi lời chúc mừng từ một nhà tiên phong cho sự lãnh đạo của nước Mỹ trong cũng như ngoài nước, vị Tổng thống thứ 45 của Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ, Tổng thống Donald Trump. Ngay từ thời kỳ đầu của chính quyền này, Tổng thống Trump đã xem mối quan hệ của chúng ta với Trung Quốc và với Chủ tịch Tập Cận Bình là một ưu tiên. Ngày 6 tháng 4 năm ngoái, Tổng thống Trump chào đón Chủ tịch Tập Cận Bình đến Mar-a-Lago. Ngày 8 tháng 11 năm ngoái, Tổng thống Trump thăm Bắc Kinh, nơi nhà lãnh đạo Trung Quốc đã đón tiếp ông một cách nồng hậu. Và hơn 2 năm qua, Tổng thống của chúng ta đã gây dựng mối quan hệ cá nhân bền chặt với vị Chủ tịch của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, và họ hợp tác chặt chẽ trong các vấn đề quan tâm chung, quan trọng nhất là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Nhưng hôm nay tôi xuất hiện trước tất cả quý vị vì người dân Mỹ xứng đáng được biết, ngay trong khoảnh khắc này, Bắc Kinh đang triển khai một cách tiếp cận của toàn bộ chính quyền, sử dụng các công cụ chính trị, kinh tế và quân sự cũng như tuyên truyền để thúc đẩy sự ảnh hưởng và gặt hái lợi ích ở Hoa Kỳ. Trung Quốc cũng áp dụng sức mạnh này theo những cách chủ tâm hơn bao giờ hết, để áp đặt sự ảnh hưởng và can thiệp vào chính sách và chính trị nội bộ của đất nước chúng ta. Dưới thời chính quyền của chúng tôi đã tiến hành những hoạt động quyết liệt để đáp trả Trung Quốc bằng sự lãnh đạo của Mỹ, áp dụng những nguyên tắc và chính sách mà những người trong khán phòng này chủ trương từ lâu. Trong chiến lược an ninh quốc gia được Tổng thống Trump công bố tháng 12 năm ngoái, ông đã mô tả một thời kỳ mới của sự cạnh tranh nước lớn. Các quốc gia nước ngoài đã bắt đầu tái áp đặt sự ảnh hưởng của họ ở khu vực và toàn cầu, và họ đang thách thức lợi thế địa chính trị của Hoa Kỳ và cố gắng thay đổi trật tự quốc tế theo hướng có lợi cho họ. Trong chiến lược này, Tổng thống Trump đã nêu rõ rằng Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ đã thông qua một chiến lược mới với Trung Quốc. Chúng ta tìm kiếm mối quan hệ trên cơ sở công bằng, có đi có lại và tôn trọng chủ quyền, và chúng ta thực hiện hành động dứt khoát để đạt mục tiêu đó. Như Tổng thống đã nói vào năm ngoái trong chuyến thăm của ông đến Trung Quốc rằng, chúng ta có cơ hội tăng cường mối quan hệ giữa hai đất nước chúng ta và cải thiện cuộc sống của công dân hai đất nước chúng ta. Tầm nhìn tương lai của chúng ta được vun bồi trên những thời kỳ tốt đẹp nhất giữa hai nước trong quá khứ, khi Mỹ và Trung Quốc liên lạc với nhau trên tinh thần cởi mở và hữu nghị, khi đất nước non trẻ của chúng ta tìm kiếm thị trường xuất khẩu mới sau thời kỳ chiến tranh cách mạng, người Trung Quốc chào đón những tàu buôn Mỹ chất đầy nhân sâm và lông thú, khi Trung Quốc chịu đựng những sự sỉ nhục và bóc lột trong thời kỳ được gọi là thế kỷ ô nhục của họ, nước Mỹ từ chối tham gia và chủ trương chính sách mở cửa để chúng ta có thể giao thương công bằng hơn với Trung Quốc và duy trì chủ quyền của họ. Khi những nhà truyền giáo Mỹ rao giảng tin mừng đến những vùng đất Trung Quốc, họ sững sờ trước nền văn hóa sâu đậm của những người cổ xưa nhưng đầy sức sống. Và không chỉ truyền bá đức tin, họ còn thành lập một trong số những ngôi trường đại học đầu tiên và ưu tú nhất của Trung Quốc. Khi Đệ Nhị Thế Chiến nổ ra, chúng ta sát cánh như những đồng minh trong cuộc chiến chống lại chủ nghĩa đế quốc. Và sau cuộc chiến đó, Mỹ bảo đảm Trung Quốc trở thành thành viên hiến chương của Liên Hợp Quốc và là một nước tham gia định hình vĩ đại của thế giới thời hậu chiến. Nhưng không lâu sau khi lên nắm quyền vào năm 1949, Đảng Cộng sản Trung Quốc bắt đầu theo đuổi chủ nghĩa bành trướng chuyên chế. Chỉ 5 năm sau khi hai quốc gia là chiến hữu, chúng ta đã chiến đấu lại với nhau trên những ngọn núi và thung lũng ở bán đảo Triều Tiên. Thân phụ của tôi đã chứng kiến chiến sự trên những tiền tuyến của tự do. Ngay cả cuộc chiến tranh Triều Tiên bạo tàn cũng không thể làm giảm đi mong muốn của đôi bên nhằm khôi phục các mối quan hệ gắn bó lâu đời. Bất hòa của Hoa Kỳ với Trung Quốc chấm dứt vào năm 1972, và ngay sau đó, chúng ta thiết lập lại quan hệ ngoại giao, bắt đầu mở cửa nền kinh tế cho nhau, và các trường đại học Mỹ bắt đầu đào tạo một thế hệ kỹ sư, lãnh đạo doanh nghiệp, học giả và cán bộ Trung Quốc mới. Sau khi Liên bang Xô Viết sụp đổ, chúng ta cho rằng một Trung Quốc tự do là không thể tránh khỏi.
Ngập tràn trong sự lạc quan, vào đầu thế kỷ 21, Mỹ đã đồng ý cho Bắc Kinh tiếp cận với nền kinh tế của chúng ta và đưa Trung Quốc vào Tổ chức Thương mại Thế giới. Các chính quyền trước đây đã đưa ra lựa chọn này với hy vọng tự do ở Trung Quốc sẽ mở rộng dưới mọi hình thức, không chỉ về mặt kinh tế mà về cả mặt chính trị và với sự tôn trọng mới dành cho các nguyên tắc tự do cổ điển, tài sản tư nhân, tự do tôn giáo và toàn thể vấn đề nhân quyền. Nhưng hy vọng này đã không được thành toàn. Giấc mơ tự do vẫn còn xa vời đối với người dân Trung Quốc, và trong khi Bắc Kinh vẫn chỉ chót lưỡi đầu môi về cải cách và mở cửa, chính sách nổi tiếng của Đặng Tiểu Bình giờ đây đã tỏ ra thiếu thành thật. Trong 17 năm qua, GDP của Trung Quốc đã tăng gấp 9 lần, trở thành nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới. Phần lớn thành công này được thúc đẩy bởi đầu tư của Mỹ tại Trung Quốc. Và Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng đã sử dụng một kho chính sách không phù hợp với thương mại tự do và công bằng, trong đó có thuế quan, hạn ngạch, thao túng tiền tệ, cưỡng bức chuyển giao công nghệ, trộm cắp tài sản trí tuệ và trợ cấp công nghiệp được ban phát vô tội vạ chỉ là một vài trong số đó. Những chính sách này đã xây dựng cơ sở sản xuất của Bắc Kinh, với hậu quả là tổn thất của các đối thủ cạnh tranh và đặc biệt là Mỹ. Hành động của Trung Quốc góp phần vào thâm hụt thương mại với Hoa Kỳ mà năm ngoái đã lên đến 375 tỷ Mỹ Kim, gần một nửa thâm hụt thương mại toàn cầu của chúng ta. Như Tổng thống Trump vừa nói tuần này, chúng ta đã tái thiết Trung Quốc trong 25 năm qua. Bây giờ, thông qua kế hoạch Made in China 2025, Đảng Cộng sản đã đặt mục tiêu kiểm soát 90% các ngành công nghiệp tiên tiến nhất thế giới, bao gồm robot, công nghệ sinh học và trí tuệ nhân tạo. Để giành được những đỉnh cao chỉ huy của nền kinh tế thế kỷ 21, Bắc Kinh đã chỉ đạo các quan chức và doanh nghiệp của mình thâu tóm tài sản trí tuệ của Mỹ, vốn là nền tảng cho sự lãnh đạo kinh tế của chúng ta bằng mọi phương tiện cần thiết. Bắc Kinh hiện yêu cầu doanh nghiệp Mỹ chuyển giao bí mật thương mại của họ để đổi lại hoạt động kinh doanh tại Trung Quốc. Họ cũng phối hợp và tài trợ cho việc mua lại các công ty Mỹ để giành quyền sở hữu sáng tạo của những công ty này. Tệ hại nhất là các cơ quan an ninh Trung Quốc đã chủ mưu đánh cắp trọn gói công nghệ Mỹ, bao gồm các bản thiết kế quân sự tối tần. Và bằng cách sử dụng công nghệ bị đánh cắp đó, Đảng Cộng sản Trung Quốc đang lấy lưỡi cày rèn gươm trên một quy mô lớn. Chi tiêu quân sự của Trung Quốc hiện bằng toàn thể phần còn lại của châu Á cộng lại, và Bắc Kinh đã ưu tiên khả năng làm xói mòn lợi thế quân sự của Mỹ trên đất liền, trên biển, trên không và trong không gian. Trung Quốc khăng khăng đẩy Hoa Kỳ ra khỏi Tây Thái Bình Dương và cố gắng ngăn cản chúng ta hỗ trợ các đồng minh của mình. Bắc Kinh cũng sử dụng sức mạnh của mình nhiều hơn bao giờ hết. Tàu Trung Quốc thường xuyên tuần tra quanh quần đảo Senkaku, vốn là quần đảo được quản lý bởi Nhật Bản. Và trong khi nhà lãnh đạo Trung Quốc đứng trong vườn hồng của Tòa Bạch Ốc vào năm 2015 và nói rằng đất nước của ông không có ý định quân sự hóa Biển Đông, nhưng ngày nay, Bắc Kinh đã triển khai tên lửa chống hạm và phòng không trên một chuỗi căn cứ quân sự được xây dựng trên các đảo đá nhân tạo. Sự hung hăng của Trung Quốc đã được dịp phô bày trong tuần này, khi một tàu hải quân Trung Quốc áp sát tàu USS Decatur ở khoảng cách 41 mét khi tàu này tiến hành các hoạt động tự do hàng hải trên Biển Đông, buộc tàu của chúng ta phải nhanh chóng cơ động để tránh va chạm. Bất chấp sự quấy rối liều lĩnh như vậy, Hải quân Hoa Kỳ sẽ tiếp tục bay đi tàu và hoạt động ở bất cứ nơi nào mà luật pháp quốc tế cho phép và theo nhu cầu lợi ích quốc gia của chúng ta. Chúng ta sẽ không bị đe dọa. Chúng ta sẽ không bao giờ rút lui. Mỹ từng hy vọng tự do hóa kinh tế sẽ thúc đẩy Trung Quốc đi đến quan hệ đối tác lớn hơn với chúng ta và với thế giới. Nhưng thay vào đó, Trung Quốc đã chọn cách xâm lăng kinh tế. Điều này đến lượt nó lại thúc đẩy quân đội của họ ngày càng phát triển. Bắc Kinh cũng không hướng tới quyền tự do lớn hơn cho người dân của họ như chúng ta đã từng kỳ vọng. Có lúc, Bắc Kinh xích lại gần đến quyền tự do và tôn trọng nhân quyền nhiều hơn. Nhưng trong những năm gần đây, họ đã quay ngoắt về phía sự kiểm soát và áp bức.
Trung Quốc đã xây dựng một nhà nước giám sát độc nhất vô nhị, và nó càng ngày càng mở rộng và bừa bãi, thường là với sự giúp đỡ của công nghệ Mỹ. Tương tự, vạn lý hỏa thành của Trung Quốc cũng ngày càng cao hơn, hạn chế đáng kể dòng chảy tự do thông tin đến với người dân Trung Quốc. Và đến năm 2020, các nhà cai trị của Trung Quốc nhắm đến việc thực thi một hệ thống Orwell dựa trên kiểm soát hầu hết khía cạnh của đời sống con người, với cái gọi là điểm tín nhiệm xã hội. Theo ngôn ngữ trong bản thiết kế chính thức của chương trình, nó sẽ cho phép người được tín nhiệm rong chơi cùng trời cuối đất, trong khi khiến cho người bị mất tín nhiệm không nhấc nổi một bước chân. Và khi nói đến tự do tôn giáo, một làn sóng truy bức mới đang ập xuống với các Kitô hữu, Phật tử và người Hồi giáo ở Trung Quốc. Tháng trước, Bắc Kinh đã đóng cửa một trong những nhà thờ ngầm lớn nhất Trung Quốc. Trên khắp đất nước, nhà chức trách đang giật đổ thánh giá, đốt kinh thánh và cầm tù các tín hữu. Và Bắc Kinh giờ đây đã đạt được thỏa thuận với Vatican, mang lại cho Đảng Cộng sản vốn tuyên xưng là vô thần một vai trò trực tiếp trong việc bổ nhiệm các giám mục Công giáo. Đối với các Kitô hữu Trung Quốc, đó là những thời kỳ tuyệt vọng. Bắc Kinh cũng đang trấn áp Phật giáo. Trong thập niên qua, hơn 150 tu sĩ Phật giáo Tây Tạng đã tự thiêu để phản đối sự đàn áp của Trung Quốc đối với niềm tin và văn hóa của họ. Và ở Tân Cương, Đảng Cộng sản đã giam giữ cả triệu người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ trong các trại của chính phủ, nơi họ phải chịu đựng sự tẩy não suốt ngày đêm. Những người sống sót trong các trại đã mô tả trải nghiệm của họ như là một nỗ lực cố ý của Bắc Kinh để bóp nghẹt văn hóa Duy Ngô Nhĩ và dập tắt đức tin Hồi giáo. Nhưng như lịch sử đã chứng minh, một đất nước đàn áp những người dân của chính họ hiếm khi dừng lại ở đó. Bắc Kinh cũng đặt mục tiêu mở rộng tầm với của mình trên toàn thế giới. Như tiến sĩ Michael Pillsbury của chính viện Hudson đã nói, Trung Quốc đã phản đối các hành động và mục tiêu của chính phủ Hoa Kỳ. Thật vậy, Trung Quốc đang xây dựng mối quan hệ riêng của mình với các đồng minh và kẻ thù của Hoa Kỳ, đi ngược lại với bất kỳ ý định hòa bình hay hảo ý nào của Bắc Kinh. Trung Quốc sử dụng cái gọi là ngoại giao bẫy nợ để mở rộng ảnh hưởng. Debt diplomacy to expand its influence. Hôm nay, quốc gia đó đang cung cấp hàng trăm tỷ đô la các khoản vay nợ cơ sở hạ tầng cho các chính phủ từ châu Á đến châu Phi và châu Âu và đến cả Mỹ Latin. Tuy nhiên, các điều khoản của các khoản vay đó dù có hay ho đến chừng nào thì cũng luôn mơ hồ và lợi ích tuôn đổ về Bắc Kinh. Chỉ cần hỏi Sri Lanka, nước mà đã vay một khoản nợ khổng lồ để cho các công ty nhà nước Trung Quốc xây dựng một cảng biển với giá trị thương mại đáng ngờ. Nhưng 2 năm trước, quốc gia đó đã không còn đủ khả năng thanh toán món nợ của mình. Vì vậy mà Bắc Kinh đã gây áp lực để Sri Lanka chuyển giao cảng mới trực tiếp vào tay Trung Quốc. Nó có thể sớm trở thành căn cứ quân sự tiền phương cho lực lượng hải quân Biển Xanh đang ngày càng phát triển của Trung Quốc. Trong chính bán cầu của chúng ta, Bắc Kinh đã giang tay cứu vớt chế độ Maduro tham nhũng và bất tài ở Venezuela, cam kết 5 tỷ đô trong các khoản vay đáng ngờ và có thể được hoàn trả bằng dầu. Trung Quốc cũng là chủ nợ lớn nhất của quốc gia này, tạo gánh nặng cho người dân Venezuela với hơn 50 tỷ đô la nợ nần. Bắc Kinh cũng đang làm suy đồi nền chính trị của một số quốc gia bằng cách cung cấp sự hậu thuẫn trực tiếp cho các đảng phái và ứng viên hứa hẹn sẽ đáp ứng các mục tiêu chiến lược của Trung Quốc. Và kể từ năm ngoái, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thuyết phục 3 quốc gia Mỹ Latin cắt đứt quan hệ với Đài Loan và công nhận Bắc Kinh. Những hành động này đe dọa sự ổn định của eo biển Đài Loan. Và Hoa Kỳ lên án những hành động này. Và trong khi chính quyền của chúng ta sẽ tiếp tục tôn trọng chính sách một Trung Quốc như đã được phản ánh trong 3 thông cáo chung và đạo luật quan hệ Đài Loan, Mỹ sẽ luôn tin rằng sự đón nhận dân chủ của Đài Loan chỉ ra một con đường tốt hơn cho tất cả người dân Trung Quốc. Đây chỉ là một vài trong số những cách mà Trung Quốc đã tìm cách thúc đẩy lợi ích chiến lược của mình trên khắp thế giới. Với cường độ và sự tinh vi ngày càng gia tăng, tuy nhiên, các chính quyền trước đây gần như đã bỏ qua các hành động của Trung Quốc. Và trong nhiều trường hợp thì họ đã xúi giục cả Trung Quốc, nhưng thời đó đã qua. Dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump, Hoa Kỳ đã bảo vệ lợi ích của chúng ta với sức mạnh được phục hồi của Mỹ.
Chúng ta đã làm cho quân đội hùng mạnh nhất trong lịch sử thế giới và sẽ còn hùng mạnh hơn nữa. Đầu năm nay, Tổng thống đã ký thành luật việc gia tăng chi tiêu quốc phòng lớn nhất kể từ thời Tổng thống Ronald Reagan, 716 tỷ Mỹ Kim để mở rộng sự thống trị quân sự của chúng ta trong mọi chiến trường. Chúng ta đang hiện đại hóa kho vũ khí hạt nhân. Chúng ta đang triển khai và phát triển những chiến đấu cơ và máy bay ném bom tối tần. Chúng ta đang xây dựng một thế hệ tàu sân bay và tàu chiến mới. Và chúng ta đang đầu tư vào các lực lượng vũ trang của chúng ta ở mức chưa từng có. Điều này bao gồm việc xúc tiến thành lập lực lượng không gian Hoa Kỳ để bảo đảm sự thống trị liên tục của chúng ta trong không gian và cho phép tăng cường năng lực trong thế giới mạng để xây dựng sự răn đe với các đối thủ của chúng ta. Và cũng theo chỉ đạo của Tổng thống Trump, chúng ta cũng đang áp đặt thuế quan lên 250 tỷ Mỹ Kim hàng hóa của Trung Cộng, với mức thuế cao nhất nhắm vào các ngành công nghiệp tiên tiến mà Bắc Kinh đang cố gắng nắm bắt và kiểm soát. Và Tổng thống Trump cũng đã nói rõ rằng chúng ta sẽ áp thêm nhiều loại thuế nữa và có thể tăng hơn gấp đôi con số đó, trừ khi đạt được một thỏa thuận công bằng và có đi có lại. Hành động của chúng ta đã có tác động lớn. Thị trường chứng khoán lớn nhất Trung Quốc giảm 25% trong 9 tháng đầu năm nay, phần lớn bởi vì chính quyền của chúng ta đã chống lại những hành vi thương mại của Bắc Kinh. Như Tổng thống Trump đã nêu rõ, chúng ta không muốn thị trường của Trung Quốc phải khốn đốn. Trong thực tế, chúng ta muốn họ phát triển mạnh, nhưng Hoa Kỳ muốn Bắc Kinh theo đuổi các chính sách thương mại tự do, công bằng và có đi có lại. Đáng buồn thay, các nhà cai trị của Trung Quốc đã từ chối đi theo con đường đó cho đến nay. Người dân Mỹ xứng đáng biết điều đó. Và để đáp lại lập trường mạnh mẽ của Tổng thống Trump, Bắc Kinh đang theo đuổi một chiến dịch toàn diện và phối hợp để làm suy yếu sự ủng hộ dành cho Tổng thống cũng như chương trình nghị sự của chúng ta và những lý tưởng được trân quý nhất của quốc gia chúng ta. Hôm nay, tôi muốn nói với quý vị những gì chúng tôi biết về hành động của Trung Quốc. Một trong số đó chúng tôi đã thu thập từ những đánh giá tình báo, còn một số thì đã được công chúng biết đến, nhưng tất cả đều là sự thật. Như tôi đã nói trước đây, Bắc Kinh đang triển khai một cách tiếp cận của toàn thể chính quyền để thúc đẩy ảnh hưởng của họ và gặt hái lợi ích cho họ. Họ sử dụng sức mạnh này theo cách chủ tâm và đe dọa hơn để can thiệp vào các chính sách và chính trị nội bộ của Hoa Kỳ. Đảng Cộng sản Trung Quốc đang tưởng thưởng hoặc hăm dọa các doanh nghiệp Mỹ, các hãng phim, trường đại học, viện nghiên cứu, các học giả, nhà báo và các quan chức địa phương, tiểu bang lẫn liên bang. Tệ hại nhất, Trung Quốc đã khởi xướng một nỗ lực chưa từng có để tác động đến ý kiến công chúng đối với cuộc bầu cử năm 2018 và môi trường dẫn đến cuộc bầu cử tổng thống năm 2020. Nói thẳng ra, sự lãnh đạo của Tổng thống Trump đang có hiệu quả và Trung Quốc muốn một vị Tổng thống Mỹ khác. Trung Quốc đang can thiệp vào nền dân chủ của Mỹ, và như Tổng thống Trump vừa nói tuần trước, chúng tôi phát hiện Trung Quốc đã cố gắng can thiệp vào cuộc bầu cử giữa kỳ vào năm 2018 của chúng ta. Cộng đồng tình báo của chúng tôi đã nói rằng, Trung Quốc đang nhắm đến các chính quyền và quan chức cấp tiểu bang và địa phương của Mỹ để khai thác bất cứ sự chia rẽ nào về chính sách giữa chính quyền liên bang và các cấp địa phương. Họ sử dụng các vấn đề xung khắc như thuế quan thương mại để thúc đẩy ảnh hưởng chính trị của Bắc Kinh. Vào tháng 6, Bắc Kinh đã lưu hành một tài liệu bí mật có tiêu đề là chỉ thị tuyên truyền và kiểm duyệt, và để vạch ra chiến lược của họ. Tài liệu nói rằng Trung Quốc phải tấn công chính xác và cẩn thận, chia tách các nhóm trong nước khác nhau tại Hoa Kỳ. Để phục vụ cho mục đích đó, Bắc Kinh đã huy động các nhân tố bí mật, các nhóm bình phong và các tổ chức tuyên truyền để thay đổi nhận thức của người Mỹ về các chính sách của Trung Quốc. Như một thành viên cấp cao trong cộng đồng tình báo chúng ta gần đây đã nói với tôi, những gì mà người Nga làm chẳng thấm vào đâu so với những gì mà Trung Quốc đang làm trên khắp đất nước này.
Các quan chức cấp cao Trung Quốc cũng đã cố gắng tác động đến để các nhà lãnh đạo kinh doanh lên án hành động thương mại của chúng ta, tận dụng mong muốn duy trì hoạt động của họ ở Trung Quốc. Trong một ví dụ gần đây, họ đe dọa sẽ khước từ cấp giấy phép kinh doanh cho một tập đoàn lớn của Mỹ nếu từ chối phát biểu chống lại các chính sách của chính quyền chúng ta. Và khi nói đến việc tác động đến cuộc bầu cử giữa kỳ, quý vị chỉ cần nhìn vào thuế quan mà Bắc Kinh đang đáp trả chúng ta. Họ nhắm mục tiêu cụ thể vào các ngành công nghiệp và tiểu bang sẽ đóng một vai trò quan trọng trong cuộc bầu cử năm 2018. Theo một ước tính, hơn 80% các hạt của Hoa Kỳ bị Trung Quốc nhắm đến đều đã bỏ phiếu cho Tổng thống Trump vào năm 2016. Bây giờ thì Trung Quốc muốn biến các cử tri này chống lại chính quyền của chúng ta. Và Trung Quốc cũng đang trực tiếp chiêu dụ các cử tri Mỹ. Tuần trước, chính phủ Trung Quốc đã trả tiền để đăng nhiều phụ trang trên tờ Des Moines Register, tờ báo có lượng phát hành lớn ở bang nhà của đại sứ của chúng ta tại Trung Quốc, và là một tiểu bang quan trọng cho cuộc bầu cử năm 2018. Phần phụ trang được thiết kế trông giống như các bài báo đã phê phán các chính sách thương mại của chúng ta là liều lĩnh và có hại cho người dân bang Iowa. May mắn thay, người Mỹ đã không bị thuyết phục. Chẳng hạn, nông dân Mỹ đang đứng về vị Tổng thống và đang nhìn thấy kết quả thực sự từ những lập trường mạnh mẽ mà ông đã chọn, bao gồm là thỏa thuận Mỹ-Mexico-Canada tuần này, nơi mà chúng ta đã mở rộng đáng kể thị trường Bắc Mỹ cho các sản phẩm của Hoa Kỳ, và là một chiến thắng lớn cho nông dân và nhà sản xuất Mỹ. Nhưng hành động của Trung Quốc không chỉ tập trung vào việc ảnh hưởng đến chính sách và chính trị của chúng ta. Bắc Kinh cũng đang thực hiện các bước để khai thác đòn bẩy kinh tế và sức hấp dẫn từ thị trường nội địa lớn của Trung Quốc để tăng cường ảnh hưởng của họ lên các tập đoàn Mỹ. Bắc Kinh hiện yêu cầu các liên doanh của Mỹ hoạt động tại Trung Quốc thành lập các tổ chức đảng trong công ty của họ, mang lại cho Đảng Cộng sản một tiếng nói và có thể là quyền phủ quyết trong các quyết định tuyển dụng và đầu tư. Chính quyền Trung Quốc cũng đe dọa các công ty Hoa Kỳ mô tả Đài Loan như một thực thể địa lý riêng biệt, hoặc là đi lệch khỏi chính sách của Trung Quốc về Tây Tạng. Bắc Kinh đã buộc Delta Airlines phải công khai xin lỗi vì không gọi Đài Loan là một tỉnh của Trung Quốc trên website của họ. Họ cũng gây áp lực cho Marriott để sa thải một nhân viên người Mỹ bấm thích một tweet về Tây Tạng. Bắc Kinh cũng thường xuyên yêu cầu Hollywood mô tả Trung Quốc theo một góc nhìn tích cực ngặt nghèo, và họ đã trừng phạt các hãng phim và nhà sản xuất không làm như vậy. Những nhà kiểm duyệt của Bắc Kinh đã nhanh chóng chỉnh sửa hoặc cấm chiếu những bộ phim phê phán Trung Quốc, thậm chí là theo những cách nhỏ nhặt nhất. Bộ phim Thế chiến Z đã phải cắt bỏ khỏi kịch bản phần đề cập đến một loại virus có nguồn gốc từ Trung Quốc. Và bộ phim Red Dawn đã được chỉnh sửa kỹ thuật số để biến những nhân vật phản diện thành người Bắc Triều Tiên, chứ không phải là người Trung Quốc. But beyond business and entertainment, the Chinese Communist Party is also spending billions of dollars on. Ngoài lĩnh vực kinh doanh, Đảng Cộng sản Trung Quốc đang chi hàng tỷ đô la cho các tổ chức tuyên truyền ở Hoa Kỳ cũng như các quốc gia khác. Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc hiện phát sóng chương trình thân thiện với Bắc Kinh trên hơn 30 tổ chức truyền thông ở Hoa Kỳ, phần nhiều tập trung ở các thành phố lớn của Mỹ. Mạng lưới truyền hình toàn cầu của Trung Quốc tiếp cận hơn 75 triệu người Mỹ, và nó nhận được lệnh điều động trực tiếp từ những nhà lãnh đạo cộng sản của mình. Như nhà lãnh đạo hàng đầu của Trung Quốc phát biểu trong một chuyến thăm trụ sở của mạng lưới này rằng, các phương tiện truyền thông do Đảng và Chính phủ điều hành là mặt trận tuyên truyền và phải có đảng tính. It's for those reasons and that reality that last month Đó là lý do tại sao mà tháng trước, Bộ Tư pháp đã ra lệnh cho mạng lưới đó đăng ký là tổ chức nước ngoài. Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng đe dọa và giam giữ các thành viên gia đình người Trung Quốc của các nhà báo người Mỹ, những người đi tìm tòi quá sâu, và bọn họ đã chặn các website của các tổ chức truyền thông Hoa Kỳ và khiến cho các nhà báo của chúng ta gặp nhiều khó khăn hơn để có được visa. Điều này xảy ra sau khi tờ The New York Times công bố các bài báo điều tra về sự giàu có của một số nhà lãnh đạo Trung Quốc. The Chinese Communist Party seeks to foster a culture of censorship. The same is true across academia. Nhưng phương tiện truyền thông không phải là nơi duy nhất mà Đảng Cộng sản Trung Quốc tìm cách nuôi dưỡng một nền văn hóa kiểm duyệt. Điều này cũng đúng với các học viên. Chỉ cần nhìn vào Hội Sinh viên và Học giả Trung Quốc, vốn có hơn 150 chi nhánh trên khắp các cơ sở đại học của Mỹ.
Các nhóm này giúp tổ chức các sự kiện xã hội cho một số trong hơn 430.000 công dân Trung Quốc đang theo học tại Hoa Kỳ. Họ cũng cảnh báo các lãnh sự quán và đại sứ quán Trung Quốc khi các sinh viên Trung Quốc và các trường học của Mỹ đi chệch khỏi đường lối của Đảng Cộng sản. Tại Đại học Maryland, một sinh viên Trung Quốc gần đây đã phát biểu tại lễ tốt nghiệp của mình về những gì mà cô gọi là không khí trong lành của tự do ngôn luận ở Mỹ. Tờ báo chính thức của Đảng Cộng sản đã nhanh chóng trừng phạt cô. Cô trở thành nạn nhân của một cơn bão chỉ trích gay gắt trên mạng truyền thông xã hội được kiểm soát chặt chẽ của Trung Quốc. Và gia đình cô ở trong nước đã bị quấy nhiễu. Đối với bản thân trường đại học, chương trình trao đổi của họ với Trung Quốc, một trong những chương trình sâu rộng nhất của nước này đột nhiên bị tắc tị. Trung Quốc cũng gây áp lực học thuật theo những cách khác nhau. Bắc Kinh cung cấp tài trợ hào phóng cho các trường đại học, viện nghiên cứu và các học giả với thỏa thuận rằng họ sẽ tránh những ý tưởng mà Đảng Cộng sản thấy nguy hiểm hoặc bị xúc phạm. Các chuyên gia về Trung Quốc biết rõ rằng thị thực của họ sẽ bị trì hoãn hoặc bị từ chối nếu nghiên cứu của họ mâu thuẫn với các luận điểm của Bắc Kinh. Và ngay cả các học giả và các tổ chức tránh nhận tài trợ của Trung Quốc cũng bị quốc gia đó nhắm đến, như là Viện Hudson đã trực tiếp trải nghiệm. Sau khi quý vị đề nghị tiếp đón một diễn giả mà Bắc Kinh không thích, website của quý vị đã phải hứng chịu một cuộc tấn công mạng khủng khiếp có nguồn gốc từ Thượng Hải. Quý vị biết rõ hơn đa số rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc đang cố gắng làm suy yếu tự do học thuật và tự do ngôn luận của Mỹ ngày nay. Những hành động theo cách này hay cách khác, nhìn chung thì cấu thành một nỗ lực đang được tăng cường để chuyển dịch ý kiến công chúng và chính sách công của Hoa Kỳ ra xa khỏi phong cách lãnh đạo nước Mỹ trên hết của Tổng thống Donald Trump. Nhưng thông điệp của chúng ta đối với các nhà cầm quyền của Trung Quốc là Tổng thống Trump sẽ không lùi bước và người dân Mỹ sẽ không bị lung lạc. Chúng ta sẽ tiếp tục đứng vững vì an ninh và nền kinh tế của chúng ta. Ngay cả khi chúng ta hy vọng cải thiện mối quan hệ với Bắc Kinh, chính quyền của chúng ta sẽ tiếp tục hành động dứt khoát để bảo vệ lợi ích công việc và an ninh của người Mỹ. Khi chúng ta xây dựng lại quân đội của mình, chúng ta sẽ tiếp tục khẳng định lợi ích của Mỹ trên khắp Ấn Độ và Thái Bình Dương. Khi chúng ta đáp trả các hành vi thương mại của Trung Quốc, chúng ta sẽ tiếp tục đòi hỏi một mối quan hệ kinh tế tự do và công bằng và có đi có lại với Trung Quốc. Đòi hỏi Bắc Kinh tháo dỡ rào cản thương mại, thực hiện nghĩa vụ thương mại và cởi mở hoàn toàn nền kinh tế như chúng ta đã mở cửa nền kinh tế của chúng ta với họ. Chúng ta sẽ tiếp tục hành động cho đến khi Bắc Kinh chấm dứt hành vi trộm cắp tài sản trí tuệ của người Mỹ và chấm dứt hành vi bóc lột và cưỡng bức chuyển giao công nghệ. Để thúc đẩy tầm nhìn của chúng ta về một Ấn Độ Thái Bình Dương tự do và cởi mở, chúng ta đang xây dựng các mối liên kết mới và mạnh mẽ hơn với các quốc gia cùng chia sẻ giá trị của chúng ta trên khắp khu vực, từ Ấn Độ đến Samoa. Các mối quan hệ của chúng ta sẽ tuôn chảy từ tinh thần tôn trọng được xây dựng trên quan hệ đối tác chứ không phải sự thống trị. Chúng ta đang thiết lập các thỏa thuận thương mại mới trên cơ sở song phương giống như tuần trước. Tổng thống Trump đã ký một thỏa thuận thương mại cải tiến với Hàn Quốc và chúng ta sẽ sớm bắt đầu đàm phán một thỏa thuận thương mại tự do song phương lịch sử với Nhật Bản. Và chúng ta đang sắp xếp lại các chương trình tài chính và phát triển quốc tế, mang lại cho quốc gia nước ngoài một lựa chọn thay thế minh bạch và công bằng thay vì chính sách ngoại giao bẫy nợ của Trung Quốc. Để đạt được mục đích đó, Tổng thống Trump sẽ ký thành đạo luật Bill trong những ngày tới. Và vào tháng tới, tôi sẽ có đặc ân đại diện cho Hoa Kỳ tại Singapore và Papua New Guinea tại ASEAN và APEC. Ở đó chúng ta sẽ công bố các biện pháp và chương trình mới để hỗ trợ một Ấn Độ Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Và thay mặt cho Tổng thống, tôi sẽ phát đi thông điệp rằng cam kết của Mỹ đối với Ấn Độ Thái Bình Dương chưa bao giờ mạnh mẽ hơn. Để bảo vệ quyền lợi của chúng ta trong nước, chúng tôi đã tăng cường Ủy ban Đầu tư nước ngoài ở Hoa Kỳ để nâng cao sự giám sát đầu tư của Trung Quốc ở Mỹ, để bảo vệ an ninh quốc gia của chúng ta trước các hành động bóc lột của Bắc Kinh. Và khi nói đến ảnh hưởng và sự can thiệp thâm độc của Bắc Kinh vào nền chính trị và chính sách của Mỹ, chúng tôi sẽ tiếp tục phơi bày nó
bất kể hình thức của nó là gì, và chúng ta sẽ tiếp tục với các nhà lãnh đạo ở mọi cấp xã hội để bảo vệ lợi ích quốc gia và những lý tưởng được trân quý nhất của chúng ta. Người dân Mỹ sẽ đóng vai trò quyết định và trên thực tế họ đã như vậy. Khi chúng ta tự về nơi đây, một sự đồng thuận mới đang dấy lên trên khắp nước Mỹ và thêm nhiều nhà lãnh đạo kinh doanh đang suy nghĩ vượt ra ngoài quý tiếp theo và suy nghĩ 2 lần trước khi thâm nhập vào thị trường Trung Quốc nếu nó đồng nghĩa với việc chuyển giao tài sản trí tuệ của họ hoặc khuyến khích sự đàn áp của Bắc Kinh. Nhưng còn nhiều thứ phải nối bước. Ví dụ, Google đã phải ngay lập tức chấm dứt việc phát triển ứng dụng Dragonfly vốn sẽ tăng cường sự kiểm duyệt của Đảng Cộng sản và xâm phạm quyền riêng tư của khách hàng Trung Quốc. Đang có thêm nhiều nhà báo đang tường thuật sự thật không sợ hãi hoặc thiên vị và đào sâu để vạch ra nơi Trung Quốc đang can thiệp vào xã hội của chúng ta. Và chúng tôi hy vọng rằng sẽ có nhiều hơn những người Mỹ và những tổ chức toàn cầu, những tổ chức tin tức sẽ tham gia vào nỗ lực này. Có thêm nhiều học giả đang phát triển mạnh mẽ và bảo vệ tự do học thuật, và có thêm nhiều trường đại học và viện nghiên cứu đang tập trung nhuệ khí để khước từ món tiền dễ kiếm của Bắc Kinh, để nhận ra rằng mỗi đồng đô la đều đi kèm những đòi hỏi tương ứng. Chúng tôi tự tin có thêm nhiều người sẽ tham gia vào hàng ngũ của họ. Và trên toàn quốc, người dân Mỹ đang ngày càng cảnh giác với một sự đánh giá cao mới dành cho các hành động của chính quyền của chúng ta nhằm thiết lập lại mối quan hệ kinh tế và chiến lược của Mỹ với Trung Quốc, để cuối cùng đưa nước Mỹ lên trên hết. Và dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump, Hoa Kỳ sẽ đi đúng hướng. Trung Quốc nên biết rằng người dân Mỹ và đại diện dân cử của họ ở cả hai đảng đều quyết tâm. Như chiến lược an ninh quốc gia của chúng ta đã tuyên bố, cạnh tranh không luôn đồng nghĩa với thù địch. Như Tổng thống Trump đã nói rõ, chúng ta muốn có một mối quan hệ xây dựng với Bắc Kinh, nơi mà sự thịnh vượng và an ninh của chúng ta cùng phát triển chứ không tách rời. Trong khi Bắc Kinh đã rời xa tầm nhìn này, các nhà cầm quyền của Trung Quốc vẫn có thể thay đổi hướng đi và hãy quay trở lại với tinh thần cải cách và mở cửa và sự tự do lớn hơn. Người Mỹ không muốn nhiều hơn, người dân Trung Quốc xứng đáng không ít hơn. Nhà văn vĩ đại người Trung Quốc là Lỗ Tấn thường than trách rằng đất nước của ông thì chỉ có một là khinh khi người nước ngoài như cầm thú, hoặc hai là tôn xưng họ như thánh thượng, chứ chưa bao giờ xem là đồng đẳng. Hôm nay, nước Mỹ đang vươn tay ra với Trung Quốc. Chúng tôi hy vọng Bắc Kinh sẽ sớm vươn tay lại, bằng hành động chứ không phải lời nói, và với sự tôn trọng mới đối với nước Mỹ. Và chúng ta sẽ không ngừng nghỉ cho đến khi mối quan hệ của chúng ta với Trung Quốc đặt cơ sở trên sự công bằng có đi có lại và tôn trọng chủ quyền. Có một câu ngạn ngữ cổ của Trung Quốc đã nói rằng nhân kiến mục tiền, thiên kiến cửu viễn, tức là con người chỉ nhìn thấy hiện tại nhưng trời thì nhìn thấy tương lai. Khi chúng ta tiến lên, chúng ta hãy theo đuổi một tương lai hòa bình và thịnh vượng với quyết tâm và niềm tin. Niềm tin vào sự lãnh đạo của Tổng thống Trump và mối quan hệ mà ông đã thiết lập với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Niềm tin vào tình hữu nghị bền vững giữa người Mỹ và người Trung Quốc. Niềm tin rằng trời nhìn thấy tương lai, và nhờ ân điển của Thiên Chúa Toàn Năng, Mỹ và Trung Quốc sẽ cùng đi tới tương lai đó. Xin cảm ơn quý vị, xin Thiên Chúa phù hộ quý vị và xin Thiên Chúa phù hộ Hoa Kỳ.